Bài tôi mới thổi là bài Lá đổ muôn chiều của Đoàn Chuẩn và Tử Linh. Bài này được thổi bằng cái tiêu C4 là Mừng Chúc Đà Lạt. Tôi làm, loại tiêu của tôi làm là có 6 lỗ phía trước thôi. Thành ra không phía sau, không có lỗ cho ngón cái.